Rồi em xin chào tất cả anh em đang xem live trên kênh Thịnh Zippo của em nha. Hôm nay thì em lên một lô 10 hàng 10 cây, đầy đủ mặt hàng cho anh em lựa chọn nha. Rồi cách thức cũ với anh em chuyển khoản đủ bao ship nha anh em nha. Giao dịch cũ nha. Cọc thì cọc giúp em 100.000 đi hàng nha anh em. Hai ba ngày nay thì em chung là em bận rộn công việc ở ngoài anh em. Chung là nhiều khi trả lời tin nhắn anh em cũng có hơi lâu thì mong anh em thông cảm, bỏ qua giúp em nha. Giờ chốt đơn của em thì sau giờ cũng chiếu tầm 7 giờ 30 tới 12 giờ đêm thì em canh điện thoại 24/24 nha anh em nha. Anh em trả lời, anh em nhắn tin thì em sẽ trả lời liền cho anh em. Còn lọt qua sáng thì có khi em trả lời chậm, có khi em trả lời nhanh nha anh em nha. Tại vì sáng em còn phải làm công việc lu bu tùm lum la chứ anh em. Không có thể nào mà cầm điện thoại mà trả lời anh em được. Khi nào em rảnh thì em cầm thoại thì em trả lời anh em, cũng 1-2 tiếng thôi. Anh em cần gấp thì điện thẳng trực tiếp cho em luôn nha, cho nó nhanh. Rồi có gì em tư vấn trên điện thoại luôn, cũng nhanh luôn anh em. Rồi em lên mã đầu tiên. Mã đầu tiên thì em lên cây hàng mồi thuốc ha, mồi thuốc trước. Em lên cây số 1. Số 1 là một cây rơm bóng rơm phơi xước anh em. Rơm phơi xước. Sản xuất 2011, tình trạng đẹp. Đây thì em thấy là nó có cắn một điểm chỗ này. Ngoài ra thì lớp cờ rơm còn rất là ok. Rồi, vỏ gục trùng 2011, trùng tháng trùng năm nha anh em nha. Bánh bán âm hay, tổng thể nguyên zin, chưa qua sửa chữa thay thế gì hết nha anh em. Cái Zippo rất là đẹp. Đẹp hoàn hảo luôn nha anh em nha. Có cắn một điểm nhẹ đầu tâm ở phần đáy thôi. $370k nha anh em nha. Vậy phải đủ em bao ship. Tiếp theo thì em lên cái thứ hai. Cái thứ hai là cây lắc cây bạc có bị phôi phai ra đồng. Ngoại hình thì cũng tương đối thôi chứ không có đẹp. Được cái âm hay anh em ơi. Cái này thì em bán 320k. Không hai nha anh em, 02 320k. Ở đây vệ sinh chưa kỹ nè, để anh em vệ sinh em thay cái chốt mới cho anh em 320 nha. Còn anh em muốn cho nó ra bờ rát luôn thì cho em thêm 50k nữa nha anh em nha.
cho em thêm 50k nữa. Đây có bị hở tí em khắc phục sau nha anh em nha. Nè hở nè, rồi em canh cái này chưa có canh cái này cho nên nó còn bị hở đó. Cây này xả ra bà đách đẹp lắm anh em. Chủ đề tôi dít nè, xả ra bà đách thì cho em thêm 50k nữa em xả luôn cho, là tổng cộng là 370 anh em, chưa phải đủ bao ship. Còn với tình trạng này thì 320 đó. Ra bà ghép thì bao đẹp luôn. Đây là do cận giờ like quá, cận giờ quay quá cho nên là em không có xả kịp. Em định xả cái này luôn, bán 370 đó, mà xả không kịp. Anh em chốt thì em xả ra bà rát luôn cho, bao đẹp cho anh em, không đẹp không lấy tiền anh em. $320 nha, $320 xả rát thì đánh bóng đánh nhám, nói chung là các kiểu con đầy đẻo luôn, là đẹp luôn á, là 370. Rồi mẫu số 3. Mẫu số 3 là một cây 2009, tình trạng có cắn nha anh em ha, có cắn. Cây này lúc trước là đờm mỹ vàng mạ vàng hay sao á, nói chung là cũng có phôi phai lớp niken đó. Cái này là 09 luôn anh em ơi, 09 luôn ha. Không chín luôn đó. Cái này giao lưu với anh em là bao nhiêu đây? Mã số 3 300.000 nha anh em, 300.000 mã số 3. Rồi tiếp theo em lên mẫu số 4. Mẫu số 4 cũng vẫn tiếp tục là một cây đời số. Cây này đẹp hơn, sản xuất 2017, tình trạng đẹp luôn, tình trạng đẹp luôn ha. Mã sapphire ha, mã sapphire đen. Rồi gió cuộc trùng 2017 là đúng 1 tháng luôn anh em ơi, là đúng 1 tháng luôn. Cái này là được khắc chủ đề gì đây, khắc chủ đề về 3D quá anh em ơi, 3D quá. Rồi 2017 ha. Rồi cái này em giao lưu với anh em là 370k, mẫu số 4. $370 nha anh em, 370 mẫu số 5. Số 5 em có cây satin 2013, có cắn nhẹ ha. Đây cắn nhẹ chỗ này. Rồi gột 2013, trùng tháng trùng năm nha anh em nha, trùng tháng trùng năm. Cái này em chưa vệ sinh, cái này anh em chốt em vệ sinh sau nha. Satin. Rồi cái này thì 2013 mã số 5, 2013 350 nha anh em, 350.
Rồi mẫu số 6. Mẫu số 6 em có con cây cú mèo, tình trạng là có bị xước, cặp cú mèo giữa ánh trăng nha anh em nha. Chủ đề rất là đẹp luôn. Cú mèo một đôi, cú mèo đực và cú mèo cái. Anh em đợi em tí. Cú mèo đực và cú mèo cái đang đậu trên một nhánh cây giữa ánh trăng tròn, đêm gầm 15. Đó. Cây này sản xuất 2010. Gột 2011, gần cuối năm, gần đầu năm, hơn đầu năm tí, là cũng vài tháng thôi. Cái này bị điểm chỗ này nha anh em nha, chỗ điểm chỗ này ha. Rồi ok nha anh em. Mẫu số 6 330 nha anh em, 330k. Rồi mẫu số 7. Mẫu số 7 em lên hàng rẻ luôn đi. Em có một cây sản xuất năm 2000 nha anh em nha, sản xuất năm 2000. Lớp rơm xước có bị phôi phai. Đó, lớp rơm xước có bị phôi phai. Vỏ cục trùng năm 2000 luôn nha anh em nha, vỏ cục trùng năm 2000 luôn. Rồi cây này bánh bán, lớp rơm bị phôi phai. Em để anh em mức giá là rất là yêu thương luôn. Mẫu số 7. Sản xuất năm 2000 ha. Bán bằng đầy số luôn nha anh em nha, 400.000 nha anh em nha, 400.000, sản xuất năm 2000. Mẫu số 8. Mẫu số 8 thì em có cây Wintiger, do cái tay em ịnh chỗ này cái nó bị lên nước chỗ này ha anh em ha. Một con phò Zippo nha anh em nha. Cây này thì đồng zin nha anh em nha, đồng zin, sản xuất năm 99. Vỏ gục trùng 599 nha anh em nha, vỏ gục trùng 599, đồng zin nha anh em nha. Nó là đồng zin nha, chứ không phải đồng xả nha anh em nha. Năm 99. Đó. Rồi cái này em giao lưu với anh em mẫu số 8. Giao lưu với anh em 620k luôn, 620 nha anh em nha. Cái này là lúc trước là nó là anti wear brush cho anh em nha, anti wear brush. Em đã đánh lớp anti wear ra đây, đã đánh. Nếu mà đánh cái lớp anti wear ra thì nó sẽ có chấm chấm chỗ này đó, anh em lưu ý nha. Đó, anti-wear nào cũng vậy cho anh em đánh ra nó sẽ bị chấm chấm, ít thôi chứ không nhiều. Đó, ở mặt sau đó nha anh em nha,
Này em lấy nhám á, lấy nhám 320, chà xíu hết trơn à, tại vì em không có thời gian em làm á, em chà một xíu là nó mịn luôn, đẹp luôn á, em không có thời gian em làm á. Anh em chốt về anh em làm phụ em ha. Rồi cho em gửi ít tiền công cho anh em về làm phụ em 600.000 nha anh em nha. Đó, anh em về lấy nhắm 300 á, anh em vuốt nhẹ một cái, vuốt một cái là nó mấy cái chấm này nó hết trơn luôn. Đó. Rẻ lắm anh em. Rồi mẫu số 9 nha anh em nha. Mẫu số 9. Mẫu số 9 em có một cây một kịch đứng. Một kịch đứng. Guộc thì guộc 2 mặt chữ nha anh em nha, guộc 2 mặt chữ. Tổng thể là nguyên zin. Hai mặt chữ. Bánh xe bán. Một 980 mấy em quên tiêu rồi ta. Một mặt đứng. Lớp rơm đẹp lắm anh em ơi. Có cái guộc hay bị chày tí em trừ tiền cho anh em luôn. Đó. Vỏ đẹp lắm, em chỉ trừ tiền cho anh em luôn. Mẫu số 9. Mẫu số 9 em bán 700 nha anh em nha, 700. Rồi cái cuối cùng một cây đồng zin nha anh em nha. Đồng zin sản xuất năm 94. Chủ đề zigzag đoạn này nè. Rồi tiếp theo là một bức thư tiếng Anh nói về cái gì đó. Nói chung là anh em chịu khó anh em lên mạng anh em dịch ra. Mỗi cái bức thư của nó, mỗi bức thư mà của hãng in lên đó thì nó sẽ có một ý nghĩa riêng của nó nha anh em nha. Nó chắc cái tên này tên của con này nè. Rồi bức thư này là bức thư gì là nói chung là em không biết tiếng Anh nên là em dịch ra không được. Nó chín tư nha anh em nha, 94. Tay em cầm bị lên nước nè. Đồng mà tiếp xúc với đây có bị chày nha anh em nha, đây có bị chày nhẹ nè. Đó. Đồng mà tiếp xúc với mồ hôi tay, mồ hôi muối mình là dính liền. Rồi guộc 594 nha anh em nha, guộc 594. Đó. Đồng zin nha anh em nha. Đồng zin nha. Rồi em giao lưu với anh em cây này mã số 10. Đập xin 94. Em báo trên clip đồng zin thì nó sẽ là đồng zin, đồng xả nó sẽ đồng xả nha anh em nha. Nếu như mà nhận hàng không đúng tình trạng, hoàng về cho em trả tiền lại. Em đền cho anh em thêm 200.000 cà phê nữa. Ok cho anh em nha. Uy tín của em là đặt lên hàng đầu nha anh em nha. Rồi em lên 10 cây nha anh em. Em lên 10 cây trước nha.
Anh em ưng cây nào thì chụp màn hình gửi qua Zalo giúp em nha. Em xin cảm ơn anh em đã xem hết clip. Chúc anh em có một buổi tối an lành, ấm áp, hạnh phúc bên người thân nha anh em nha. Hẹn anh em ở clip tiếp theo. Bye bye anh em.